Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Nối tiếp series khoa học về tâm. Tập trước chúng ta đã phân tích khoa học giúp ta sống khỏe mạnh, uống thuốc đúng, tập thể dục, ăn uống điều độ. Phật giáo giúp ta sống an tịnh, bớt lo âu, bớt chấp ngã, giữ tâm sáng. Trong tập này, chúng ta sẽ đi sâu vào cách Phật giáo Tây Tạng phân tích về tâm để thấy rõ tâm chúng ta vận hành thế nào. Trong Phật giáo, đặc biệt là Abhidharma giảng dạy, tâm không phải là một vật thể nào đó cố định. Tâm giống như một dòng chảy liên tục, từng khoảnh khắc nối tiếp nhau. Quý vị thử nghĩ, lúc này ta vui, lát nữa lại buồn. Buổi sáng tỉnh táo, chiều thì mệt mỏi. Cái tâm của ta cứ thay đổi, không đứng yên bao giờ. Trong mọi khoảnh khắc, tâm không đứng một mình, mà đi kèm theo nhiều yếu tố nhỏ tô màu thêm. Ví dụ dễ hiểu. Khi ta nhìn một người cháu trong tâm có niềm vui, tình thương. Khi ta nhớ lại chuyện cũ trong tâm có buồn bã, hối tiếc. Khi ai đó làm trái ý trong tâm có bực dọc, khó chịu. Người xưa nói có hơn 50 loại tâm sợ. Có loại thiền về từ bi, hoan hỷ, có loại bất thiện như tham, sân, si. Chính chúng quyết định tâm ta sáng hay tối, nhẹ nhàng hay nặng nề. Phật giáo phân tích tâm như vậy không phải để phức tạp hóa, mà để ta biết rõ cái gì đang xảy ra trong mình. Ví dụ, khi bực tức nổi lên ta biết, đây là tâm sân đang khởi. Khi lòng thương khởi lên ta biết, đây là tâm tử đang có mặt. Nhớ nhận diện, ta có thể lựa chọn, nuôi dưỡng cái thiện, giảm bớt cái bất thiện. Cũng giống như ăn uống, nếu biết món nào nhiều dầu mỡ gây hại, ta sẽ tránh, món nào bổ dưỡng, ta sẽ dùng nhiều hơn. Đối với người lớn tuổi, hiểu tâm theo cách này rất có lợi. Ta không còn chấp vào tôi là người nóng tính, hay tôi là người thế này thế kia, hay khi bệnh tật, tuổi già đến, thay vì nghĩ tôi đang khổ, thì ta có thể nhìn nhận đây chỉ là một cảm thọ, rồi nó cũng sẽ đổi thay. Điều này giúp ta nhẹ lòng hơn, không bị tâm giận đi quá xa. Kính thưa quý vị, Phật giáo Tây Tạng nhìn tâm không phải là cái gì bất biến, mà là dòng chảy sinh diệt. Trong dòng chảy ấy, ta có thể học cách nuôi dưỡng tâm thiện và buông bỏ tâm bất thiện. Trong các tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng phân tích vô ngã hiểu sao cho dễ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé. Xin chào quý vị.